Mình bắt đầu luôn nha. Hiện tại là mình sẽ giới thiệu bản thân mình trước. Thì hiện tại có mấy bạn mà mình không biết, có 2 bạn ở dưới mình không biết. Ờ, mình là Quách Minh Tiến, hiện tại là mình đang là một kiến trúc sư ở trong một công ty, ở Đà Nẵng. Thì, cái lĩnh vực mà mình đang theo đuổi đó là kiến trúc thuật tự nhiên. Và trong cái show ngày hôm nay á, thì mình sẽ chia sẻ về cái tôi trong sáng tạo và thiết kế. Thì, không biết mọi người ở đây thì mọi người đã nghe tới cái từ "cái tôi" chưa ạ? Đã lần nào nghe tới "cái tôi" chưa ạ? Em nghe rồi. Ừ, theo luận thì, cái tôi là gì? Ờ, Theo em biết thì cái tôi, kiểu, nó ai cũng có hết, mà để định nghĩa Ừm, nó thì, nó là tập hợp những cái, suy nghĩ của bản thân mình về một cái vấn đề nào đó, mà mình cảm thấy rằng là, người khác nên coi trọng cái vấn đề nên coi trọng cái suy nghĩ đó của mình, những cái ý kiến của mình á, rồi những cái quan điểm của mình luôn. Thì theo em nghĩ cái tôi là nó như thế. ừ, còn, các bạn khác thì sao? Tâm hay Nhật có cái quan điểm gì về cái tôi hông? À, theo em thì cái tôi nó giống như một cái sự giá trị mà cái bản thân mình mình cho là cái đó là điều tốt đẹp nhất á. Ừm, Thì ô cái này kê, nó phụ thuộc vào những cái mà mình trải qua, cái sự giáo dục mà mình có, thì nó cô động, nó đúc kết ra được cái tôi đó. à, có nghĩa là những cái gì mà mình trải qua từ nhỏ đến lớn á, thì nó được cô đọng lại và nó trở thành một cái tôi. Đó. Ừm, ô kê. Còn đối với anh á, cái tôi là một cái phần nó giống như là nó chỉ riêng cho mình á, nó giống như là cái cơ thể của mình này, giống như là những cái tính cách mà khi mà mình sinh ra mình lớn lên và mình phát triển cái tính cách của mình lên á, thì, những cái liên quan tới cái tính sở hữu của mình, thì cái đó được gọi là cái tôi. Cái tôi này có một cái hay ho á, là nó thể hiện ra con người của mình. Nó thể hiện như thế nào? Nó thể hiện như giống như là giống như cơ thể của mình là mình thích tập thể dục hay không? Mình có thích bơi hay không? Mình thích nhảy hay không? Thì những cái hành động như thế nó sẽ tạo ra một cái cơ thể của riêng mình. Và mọi người đều biết rồi, chúng ta có cái vân tay nó khác với mọi người nè, bộ não của chúng ta cũng là một cái cấu tạo não nó khác khác những người khác. Có nghĩa là thành phần neuron thần kinh các thứ thì nó đều khác nhau và đương nhiên là cả cơ thể của chúng ta sẽ không có ai giống ai 100% cả, kể cả một cặp sinh đôi. Có nghĩa là dù sinh đôi nhưng mà hai cơ thể là hai cơ thể nó khác nhau luôn. Thì cái này nó giống như là một cái đặc điểm để phân biệt giữa người này với người kia đó. Thì, cái việc mà phân biệt giữa người này người kia á, thì nó sẽ đem đến một cái, đó là khi mà mình làm cái gì á, trong lĩnh vực sáng tạo và thiết kế của mình đang làm á, thì cái tôi này nó cũng bắt đầu hình thành và nó tạo ra được những cái, gọi là, thể hiện được bản thân mình trên cái thiết kế, trên cái sáng tạo của mình. Mình hiểu đơn giản á, cái tôi trong sáng tạo á, thì nó giống như là cái việc mà mình thể hiện một cái gì đó ở trong bản thân mình lên cái sản phẩm đó, lên cái thành quả đó. Thì mình được gọi đó là một cái tôi. Thì sáng tạo ở đây giống như bữa trước anh có chia sẻ trong cái talk bữa trước á, mình có chia sẻ cái talk bữa trước á, thì, cái tôi này á, là nó là một cái thứ mà nó không phải là một cái gì nó phải quá ghê gớm, nó không phải là một cái thứ gì mà nó phải, gọi là, mình phải tạo ra một cái gì đó nó mới mẻ. Cái sáng tạo nó chỉ đơn giản đó là một cái việc, đó là mình tạo ra được một cái gì đó thôi, một cái gì đó cho riêng mình, cho ai đó và cái đó nó có thể giống những cái khác thì nó cũng là sáng tạo rồi. Thì, cái tôi này là một cái mà nó nó thể hiện ở mọi thứ mà mình tạo ra. Thế thì, cái tôi này á, thì, đối với Tiến á, thì cái tôi này nó có 2 loại, nó có 2 loại. Thì, có một cái tôi gọi là cái tôi hướng nội. Cái tôi hướng nội là sao? Có nghĩa là nó sẽ nó sẽ làm mọi thứ để gọi là, lấy về cho mình. Có nghĩa là, giống như là Tiến có thể đi đâu đó, đi chơi ở ngoài kia, làm cái việc gì ngoài kia, làm một công việc nào đó thì nó đều đem lại cái lợi ích cho bản thân mình. Thì cái tôi này là cái tôi hướng nội, hướng về phía trong bên mình, có nghĩa là nó chỉ hướng về bản thân mình thôi. Ờ, nó tất nhiên là cái tôi này nó trong thiết kế á, thì nó cũng, kiểu như là, nó có thể lan tỏa được. Có nghĩa là mọi người có thể để ý được là những kiến trúc sư mà trước đây của chúng ta mà ở những cái thập niên,
80-90 á, thì người ta rất là tôn trọng cái tôi và tôn trọng cái tính sáng tạo của người đó. Giống như là Frank Lloyd hay là những Can Du Tăng, những người đó là người ta thể hiện cái tính cách, thể hiện cái quan điểm của họ về thiết kế trên cái sản phẩm. Thì cái này nó cũng có thể lan tỏa được, cái năng lực lan tỏa của này cũng khá là mạnh đó. Có nghĩa là người ta sẽ thấy thích thú khi mà chính cái khách hàng á, chính cái người sử dụng á, người ta cảm nhận được cái sản phẩm đó giống như của mình, nó, gọi là, nó thuộc về mình, nó, kiểu như, nó na ná cái nhu cầu của mình, thì người ta sẽ sử dụng cái sản phẩm đó. Giống như là kiến trúc sư Võ Trọng Nghĩa của Việt Nam mình á, thì, ông là một người mà làm chuyên về những cái cấu tre này, những cái nhà sinh thái, những cái nhà theo kiểu như là không gian xanh, thì ổng tương tác và ổng làm việc với khách hàng á, hầu như là cái sản phẩm của ổng tạo ra á, nó mang cái tôi của ổng rất là lớn. Cái tôi của ổng là ổng dùng vật liệu tre thân thiện với môi trường nè, ổng, tạo ra những cái không gian theo kiểu như là nó sinh thái, nó mang tính cộng đồng này. Hầu như những công trình của ổng mà nó lớn, nó được giải á, thì nó đều là những công trình liên quan tới tính cộng đồng. Thế thì người ta đi tới ổng á, là vì là cái tôi của ổng, cái năng lực sáng tạo của bản thân ổng. Còn tiếp là có một cái loại, gọi là, cái tôi thứ hai, nghĩa là cái tôi theo kiểu như là hướng ngoại. Cái tôi hướng ngoại là một cái tôi mà cái này nó giống như là một cái việc đó là mình cho đi nhiều hơn á. Nghĩa là mình tạo ra một cái sản phẩm nhưng mà mình theo hướng cho đi nhiều hơn, cho đi, giá trị nhiều hơn. Và giống như là việc là mình sẽ làm theo ai đó, mình làm vì ai đó. Giống như là anh làm việc với Tâm, Tâm có một mong muốn giống như là có một căn nhà nhỏ nhỏ, xinh xinh ở trên cái đồi thông, và anh là người thể hiện cái ý tưởng đó ra, và mọi thứ kết quả của anh tạo ra á, đều dựa trên cái sự, gọi là mong cầu của Tâm. Có nghĩa là dù nó sai, dù nó đúng thì anh cũng tạo ra nó, anh cũng tạo y chang cái sở thích của Tâm vậy. Giống như là chỗ cái vệ sinh thì là nó sẽ có bồn tắm nhìn xuống cái view bên dưới, rồi, cái vệ sinh nó không có mái che, kiểu thế, thì là mọi thứ dù sai hay đúng thì nó cũng đều theo cái ý của Tâm hết. Thì cái này nó giống như là cái việc mà mình giúp đỡ một ai đó mà mình giúp đỡ nhưng mà mình không có tha thiết về cái kết quả mà mình nhận lại được á. Có nghĩa là chỉ đơn giản là mình giúp thôi, mình không có một cái gì đó, gọi là, phải có một cái gì để mà chứng tỏ bản thân, hay là, kiểu như là, mình, mình tạo ra một cái gì đó cho bản thân mình, nó chỉ là cho đi. Và cái này nó sẽ có một cái nữa là nó cũng lan tỏa, nó cũng lan tỏa được. Và nếu những người mà người ta làm theo kiểu như là, sáng tạo cộng đồng á, thì người ta lan tỏa cùng nhanh và rộng hơn những người mà lan tỏa theo kiểu như là định vị vì cái tôi bản thân. Thì, nó lan tỏa theo kiểu như là tính cộng đồng á, có nghĩa là, khi mà anh tạo ra một cái xu thế, giống như là với cái việc mà giống như là anh nghĩ là anh sẽ là người, giúp một cái nhóm, một cái người là một cái team nào đó nó nó hoàn thành được nhiệm vụ của họ. Giống như là, anh muốn giúp Tâm, gọi là, thiết kế nội thất tốt hơn nè, thì, anh chỉ cần giúp Tâm thôi, anh không cần cái gì về một cái gì của bản thân anh ấy. Thì chính cái việc mà anh giúp Tâm xong rồi á, Tâm cũng thấy, anh Tiến ảnh giúp mình như thế thì mình cũng có thể giúp như thế cho người khác. Và tiếp tục là Tâm lại giúp thêm 1-2 người khác, xong 1-2 người khác nó lại nhận cái giá trị đó và giúp tiếp. Thế thì cái việc mà truyền cái dữ liệu, truyền cái, gọi là cái tôi hướng ngoại này, nó cũng lan tỏa rất là nhanh. Và nó là và đặc biệt quan trọng á, thì cái này nó cũng được gọi là cái tôi nha, chứ nó không phải là một cái mà nó không phải là cái tôi. Có nghĩa là dù mình không làm vì mình, hay là dù mình làm vì mình thì nó đều là cái tôi. Thành ra là toàn bộ những thứ chúng ta đang làm á, thì đều dựa trên một cái cốt lõi cuối cùng á, thì đều vì bản thân mình ở một cái điểm nào đó thôi. Tại vì mình chưa tìm thấy lý do, mình chưa tìm thấy một cái ý nghĩ nào đó để mình xuyên suốt cái này. Cái phần liên quan tới phần, ờ, cái tôi này á, thì, trong cái việc mà anh có đặt câu hỏi ban đầu á, thì có đặt về việc đó là, ờ, cái tôi này thực sự nó có xấu hay không? Thì, cái này thì chắc là anh sẽ đặt câu hỏi để mọi người cùng trao đổi. Giống như là Luận nè, Luận bữa trước thì Luận có nói về việc đó là, thế cái tôi này thì nó có tốt hay không? Thì, không biết là đối với góc nhìn của Luận á, thì, đối với Luận á, thì, cái việc mà cái tôi nó tốt xấu nó như thế nào? Dạ em nghe anh. Ừ, Em thấy nó có, tốt, em nói về mặt tốt trước thì, ừm, ừm,
cái điều này đáng hoan nghênh, tại vì mọi người có quyền thể hiện bản thân á, thể hiện những cái quan điểm của cá nhân mình đưa ra trước mọi người. Thì, em hoan nghênh cái tinh thần đó. Ờ, thì cái tinh thần đó nó thúc đẩy cho bản thân mình phát triển nhiều hơn. Còn về cái mặt, xấu nó, mặt tiêu cực của nó thì, không phải ai cũng có thể kiểm soát được cái tôi của mình. Nhiều khi, ngay cả em đi học trên trường hay là em giao tiếp với mọi người á, thì, em hơi quá trớn cái việc mà cái tôi của em á, đâm ra Ừm. thì nó có một cái tác dụng phụ, đó là mình áp đặt suy nghĩ của mình lên người khác. Đó là cái mà em cảm nhận rõ ràng nhất luôn á. OK. Thế thì mình sẽ, gọi là, vì cái việc này thì ai cũng gặp phải, có nghĩa là khi mình làm việc tương tác với nhau á, thì ai cũng gặp phải một cái điều á là cái việc mà mình kiểm soát cái tôi này quá lớn, mình lấn chiếm cái tôi này với cái việc mà mình làm việc nhóm này, mình tương tác với mọi người này, mà mình tăng cái tôi này trong cái sản phẩm nhiều quá, thì, cái người mà được cảm nhận á, thì người ta sẽ thấy được cái điều này nó không tốt với họ. Người ta cảm thấy được bản thân họ bị áp đặt, bị, kiểu như là, bị, ai đó đang gắn ghép cái gì đó với bản thân họ, thành ra là lúc đó thì người ta bắt đầu cảm thấy cái tôi người ta không được trân trọng á. Thì, cái điều này là một cái điều nó thực sự thì đối với việc mà làm teamwork nè, thì nó là một việc nó không tốt chút nào hết. Thế thì mình biết nó là một cái thứ mà nó không tốt rồi, nó đang có một cái gì đó nó chưa thực sự tốt rồi. Thế thì, với mọi người á, với Tâm hay Luận hay Nhật á, thì mình có nên thiết kế với cái tôi không? Chứ Luận hồi nãy có trả lời á, thì cái tôi này vẫn có cái tốt. Thế thì với góc nhìn của Nhật và Tâm á, thì, cái tôi này về trong cái việc thiết kế á, thì nó tốt hay là nó xấu? Và nếu mà nó tốt thì nó tốt ở điểm nào? Nhật có góc nhìn nào không? Dạ có. Ừ. Theo em thì cái tôi trong thiết kế là cái phải có. Ừ. Nhưng mà mình không nên tránh mà đặt cái tôi nó ở vị trí cao quá và nó lấn át hết những cái yếu tố khác. Thì đôi khi mà mình để cái tôi mình cao quá thì mình sẽ quên đi cái mong cầu của khách hàng ấy. Và mình sẽ thiết kế theo kiểu là công trình đó là công trình của mình thôi chứ không phải là công trình của khách hàng nữa. Đúng rồi đó, mọi người đều có thể hiểu được là cái tôi nó sẽ làm gì rồi đó. Thì trong cái việc mà thiết kế hay là sáng tạo á, thì cái tôi nó thường thì nó sẽ gây ảnh hưởng tới những người khác, từ, tới khách hàng nè, tới những cái đồng nghiệp của mình nè. Thế thì, cái việc quan trọng nhất á, là mình sẽ kiểm soát cái tôi, đúng hông? Mình biết là mình sẽ là người đi kiểm soát cái tôi đó. Thế thì cái tôi này thì mình sẽ kiểm soát như thế nào? Thì, đối với góc nhìn của Tiến á, thì, trong cái việc mà thiết kế hay một cái việc làm gì đó thì chúng ta cũng phải cần có một cái chính kiến riêng. Có nghĩa là không phải là cái việc nào mình cũng là, ờ, theo cái ý người khác, hoặc là cũng không phải là cái việc nào mình cũng phải theo cái ý của mình. Trong cái việc sáng tạo hay thiết kế nó cũng vậy. Có nghĩa là mình, thấy cái việc nào mà mình phải, gọi là, mình đem một cái sự việc nào đó, mình phải soi, mình quán chiếu lên, mình đặt cái vật đó, cái vấn đề đó ở một vị trí đó, và chúng ta sẽ soi sát trên nhiều nhiều góc nhìn. Góc nhìn thứ nhất là góc nhìn từ bản thân mình đối với cái tôi của mình, đối với bản thân mình á, thì cái vấn đề đó nó có thực sự tốt không? Với cái vấn đề nó thực sự tốt không? Nó có phù hợp với bản thân mình không? Năng lực của bản thân mình có tạo ra được nó không? Và tương tự mình cũng đặt cái góc nhìn nó dựa trên cái vai trò là đứng ở người khách hàng á, người ta nhìn thấy cái sản phẩm nó sẽ như thế nào. Và tiếp tục là đứng với những cái người bên ngoài nữa, giống như là cái trạng thái, ờ, giống y như là kiến trúc sư mình khi mà mình thiết kế ra một cái sản phẩm liên quan tới nhà ở á, thì hầu như là gia chủ sẽ được thuyết phục rất là dễ, tại vì mình luôn luôn đặt cái góc nhìn của bản thân mình và đặt góc nhìn của gia chủ. Nhưng mà bắt đầu khi mà thi công hay bắt đầu cái người chủ đem cái bản vẽ á, đi gặp gặp những người xung quanh á, thì lại bị một cái nữa là những người xung quanh nó lại áp đặt cái góc nhìn của họ, áp đặt cái tôi của họ lên cái công trình đó. Lấy ví dụ cụ thể giống như là cái việc đó là một ông anh của anh ổng thiết kế ra một ngôi nhà OK hết rồi, đang, gọi là, trong quá trình thi công rồi, đặt móng rồi, thì bắt đầu không biết hiểu sao mà cái những nhà hàng xóm xung quanh á, người ta, kiểu như, thấy cái nhà của cái ông đó, ổng đang đang xây dựng thì mới tò mò qua nói chuyện, gọi là, chém gió ấy.
xong cái rồi là bắt đầu là những cái người hàng xóm nó bắt đầu góp ý, và mọi người hiểu được cái việc góp ý này là như thế nào rồi. Có nghĩa là, trước đây thì chúng ta làm việc với khách hàng thôi, gọi là teamwork với khách hàng thôi, trao đổi thông tin với khách hàng thôi, thì nay là thêm 5-3 người liên quan tới, kiểu như là, hàng xóm thôi, và người ta tương tác vào trong cái sản phẩm đó. Người ta nói trên cái sản phẩm đó, người ta kêu: "Ô, cái cổng này làm như thế này là chó nó chui vô nó ị đậy xăng, hay là mình làm cái máy tô như thế là gió thổi bay liền á." Kiểu thế. Tao sống ở đây bao nhiêu năm trời rồi, tao biết là bây giờ cái nhà mày mà mày lập tôn là nó bay hết. Nhưng mà người ta không hiểu là trong cái thiết kế của mình á, là mình đã tính cái giải pháp liên quan tới việc là làm sao cho cái máy tôn nó không bay rồi. Thì, đó là một cái việc nữa là chúng ta luôn luôn đặt cái chính kiến của bản thân mình, giữ chính kiến của bản thân mình và bắt đầu là đặt bản thân mình ở trên những góc nhìn khác. Và đương nhiên là trong từng góc nhìn khác mình cũng giữ chính kiến của họ. Giống như gia chủ thì mình luôn luôn muốn cái chi phí thiết kế nó thấp nhất nè, rồi cái người hàng xóm thì người ta lo mà, người ta lo nhiều thứ thì mình cũng chính là phải là người đi giải quyết những cái lo của hàng xóm. Với bản thân mình cũng thế, mình cũng phải giải quyết những cái vấn đề liên quan kỹ thuật, liên quan tới thiết kế của mình. Thì đó là cái đầu tiên liên quan tới phần chính kiến. Tiếp tục á, thì có một cái năng lực nữa, mà năng lực này là để mình bảo vệ được cái tôi này, gọi là, mình có thể kiểm soát được cái tôi của mình á, là ngay cái việc đó là thương thuyết. Thương thuyết này thì hầu như kiến trúc sư mà khi mà ra trường á, hay là những người thiết kế khi mà ra trường á, thì có một cái vấn đề rất là nan giải, đó là mình mình có ý, mình biết mình đang làm đúng, mình biết mình đang tạo ra kết quả tốt cho khách hàng, tốt cho người sử dụng, nhưng mà mình không biết thuyết phục cái người đó như thế nào. Giống như là mình biết được là, ờ, trong một cái không gian phòng á, thì cái vệ sinh chung á, thì nó phải là một cái vệ sinh, kiểu như là, gần nhất cái không gian, kiểu như là, gần cái không gian sinh hoạt chung. Và nếu cái nhà đó mà tiếp khách nhiều á, thì phải có một cái vệ sinh chung. Mình không thể sử dụng một cái vệ sinh sinh sinh, kiểu như là, vệ sinh cá nhân trong một phòng ngủ hay là trong cái không gian cho những cái phòng ngủ để làm cái vệ sinh chung được, tại vì nó là tính riêng tư. Thì chính những cái việc đó nó làm cho cái người, gọi là, thiết kế, người sáng tạo á, người ta không có trao đổi thông tin được, tại vì người ta không biết thương thuyết mà. Thì cái việc thương thuyết này là một cái việc rất là quan trọng. Có nghĩa là chỉ khi ta biết thương thuyết thì chúng ta mới giữ được chính kiến của mình, còn không thì chúng ta sẽ không giữ được chính kiến. Và khi mà chúng ta không giữ được chính kiến rồi á, thì trời ơi, biết bao nhiêu bàn tay nó đâm vào, biết bao nhiêu cái bàn tay nó thò vào, nó chỉnh sửa những cái sản phẩm của mình là tạo ra. Và ngay khi mà mình chỉnh sửa cái đó rồi, mình tạo ra cái đó rồi thì bắt đầu những cái hậu quả, những kết quả nó đều quay ngược lại mình. Tại vì trong cái tâm thế của những người đó là họ nghĩ là bản thân họ chỉ là những người góp ý thôi, chứ không phải là người tạo ra nó, mà chính bản thân mình mới là người tạo ra nó. Thành ra là lúc đó mình đang ở cái thế là mình không phải kiểm soát được sản phẩm, mà mình lại bị đặt một cái trọng trách là mình chịu trách nhiệm với sản phẩm đó. Thế thì, trong team của chúng ta á, trong, team thiết kế của mình nè, hay là những cái bạn đang lắng nghe ở đây á, thì hãy tập trung vào việc là mình là người tạo được sản phẩm tốt rồi, mình có chính kiến riêng của mình rồi, thì mình phải có một cái năng lực thương thuyết. Và thương thuyết ở đây á, là nó giống như cái việc mà chúng ta nhận biết được cái gì đúng, cái gì sai và mình sửa. Có nghĩa là có những cái trường hợp á, là ta đúng, có những cái trường hợp ta cũng là người sai, thì chúng ta phải biết được là lúc nào mình đúng, lúc nào mình sai để mình sửa, chứ hông phải là mình ở trạng một cái trạng thái, gọi là, cãi cuồng á. Cãi, kiểu như là, mình không biết đúng sai, mình chỉ cãi tại vì mình nghĩ đó là một cái việc mà mình phải làm để mình bảo vệ cái tôi, bảo vệ cái sản phẩm của mình. Thì cái điều đó nó thực sự là một cái điều mà không tốt. Và, ờm, cái quan trọng nhất á là, ờ, khi mà mình thương thuyết á, thì mình phải nói được với khách hàng, với cái người bạn của mình, cái người đồng nghiệp của mình, hiểu được là cái việc đó nó tốt như thế nào, nó xấu như thế nào. Và mình phải nói dựa trên cái ngôn ngữ của cái người đó hiểu. Mình không thể lấy một cái từ ngữ kỹ thuật ra để mà mình giao tiếp với một người bình thường được, giống như là không ai đi nói cái "say no" với cái người bình thường, không ai nói, kiểu như là, piston, bu lông rồi những cái kiểu như thế với một người bình thường được, mà chúng ta hãy tối ưu hóa những cái việc đó, gọi là, tối giản hóa, dùng cái ngôn ngữ mà theo kiểu như là đúng cái ngôn ngữ mà họ hiểu. Giống như là, mình sẽ nói theo kiểu như là mình sẽ không dùng cái từ con số, mà mình kêu là chỉ là cái dầm nó đua ra thôi, đó, dùng những cái từ đó.
thì họ sẽ dễ hiểu hơn và họ sẽ tương tác với nhau dễ hơn. Có nghĩa là bản thân mình tương tác với họ dễ hơn và truyền thông tin nó sẽ tốt hơn. Thì đó là về việc là liên quan tới chúng ta phải dùng cái ngôn ngữ đúng. Có một cái quan điểm nữa mà cái này thì hầu như kiến trúc sư hay là những người thiết kế gặp phải, và việc này thì hồi nãy mình có nói là liên quan tới việc mà người thiết kế mà đứng đứng ở vai trò hướng nội á, thì, mình hiểu được là những người mà đứng ở vai trò hướng nội giống như là những người nổi tiếng mà hiện tại mình biết á, thì họ đã trải qua rất, rất, rất là nhiều công việc, rất, rất, rất là nhiều cái thử thách, rất, rất, rất là nhiều cuộc thi và người ta chứng minh bản thân họ dựa trên một cái cuộc thi nào đó, dựa trên một cái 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 giải thưởng nào đó thì người ta chứng minh được cái tôi của họ. Thì lúc đó người ta tự bắt đầu tạo theo, kiểu như là, tạo ra xu hướng, tạo theo trend á, tạo trend ra rồi thì mọi người sẽ theo cái trend đó. Giống như là, kiến trúc sư Phạm Trọng Nghĩa thì tạo ra trend sinh thái, kiến trúc xanh, sử dụng, kiểu như là, tre thì bắt đầu một loạt những kiến trúc sư trẻ, một loạt những người làm thiết kế đi theo cái hướng đó. À, rồi, nhưng mà có một cái bình thường mà kiến trúc sư hoặc là người, sáng tạo hiện tại hay dùng, hay dùng, có nghĩa là đi, đi vẽ thuê, gọi là, mình không phải kiểm soát cái sản phẩm nữa, mà mình đang ở cái trạng thái thứ hai á, là trạng thái, kiểu như, cho đi và giúp đỡ theo kiểu như là như thế nào cũng được hết á. Thành ra là khách hàng thường bắt đầu khách hàng có những cái ý kiến, những cái suy nghĩ riêng và mình là người rất là đồng cảm với khách hàng. Nhưng mà lại có một điều á là mình sẽ không bao giờ chốt được cái sản phẩm hết, mình không thể chốt được cái sáng tạo của mình hết. Tại vì ngày hôm nay thì cái ông khách hàng ổng có một ý khác, ngày mai ổng có một ý khác, thì cứ cứ như thế ổng sẽ bắt mình, thay đổi phương án rất là nhiều lần. Thì cái này đúng là cái này nó đang đúng ở một cái đó là dựa trên một cái tinh thần, tinh thần theo kiểu như là phụng sự khách hàng. Có nghĩa là khi mà chúng ta đang làm việc với khách hàng, tạo ra một cái sản phẩm nào đó, thì cái kết quả cuối cùng á là để giúp đỡ cái khách hàng đó đạt được cái mục đích của họ. Thế thì cái phụng sự này nó là, kiểu như là, ông khách hàng ổng, là ổng giúp ổng muốn cái sản phẩm như thế nào là mình nghe theo. À, nhưng hãy hãy đưa thêm một cái nữa, mình phải cũng tiếp tục là mình phải có chính kiến riêng. Có nghĩa là mình vẫn có chính kiến riêng trên cái sự góp ý, trên cái sự phụng sự đó, mình thấy được là cái đề xuất đó nó hợp lý thì mình sẽ làm theo và mình cũng giải giải thích cho khách hàng hiểu được là tại sao mình làm theo ý đó, chứ không phải là mình làm theo là mình làm theo. Còn tiếp những cái ý của khách hàng mà nó thực sự là một cái ý mà nó không có tốt, nó là một cái ý mà nó có thể tạo ra một cái công trình hay là tạo ra một cái thiết kế mà nó bị sai cái lỗi đó, nó bị khúc mắc ở một cái vấn đề nào đó, thì mình phải là người, vẫn tiếp tục đó là đưa ra chính kiến riêng, nêu ra những cái việc mà tốt xấu và bắt đầu thương thuyết với khách hàng, một cách rất là ân cần luôn á, kiểu như là, rất là, kiểu như là, friendly luôn á, thì khách hàng mới hiểu được. Hầu như Tiến thấy á, mọi người thiết kế kiến trúc sư ở ngoài kia á, người ta đấu tranh. Mới đây là có một cái phốt ở trên, nhóm, ở trên, mạng á, thì có một cái bạn đó thiết kế một cái nhà cho một cái chị nào đó, thì không biết là làm việc với nhau, thương thuyết với nhau như thế nào mà bạn này nó đang ở cái trạng thái, trạng thái phụng sự vô điều kiện. Có nghĩa là chị đó nói như thế nào thì bạn làm theo y thế đó, bạn không có đưa một góc nhìn về thiết kế nào hết. Xong rồi khi mà thiết kế xong thì bạn này muốn nhận tiền thì khách hàng bắt đầu móc mới lại những cái sai của bạn đó về kỹ thuật và hai bên tranh đấu với nhau. Và cuối cùng thì, tờ lay tắc lác ở trên cái group á, không biết là kết quả nó như thế nào. Nhưng mà cái lỗi này á, cái lỗi mà, kiểu như là, mình làm việc với khách hàng mà khách hàng, có thể bẻ ngược lại và nói mình sai á, thì cái lỗi này là lỗi lớn nhất của mình, vì mình không giữ được cái chính kiến của bản thân, không có, tư vấn đúng với cái vai trò của mình. Tại vì đôi khi những cái nhu cầu của khách hàng nó không phải là thực sự đúng đâu, nó là một cái thứ mà nó có thể vừa sai vừa đúng và mình là người thiết kế mà, mình là người sáng tạo mà, mình phải nhận định phù hợp với cái mình mong muốn tạo ra cho khách hàng. Thì đó là về cái phần liên quan tới phần chia sẻ, về cái góc nhìn về cái tôi. Thì, thực sự thì cái tôi trong sáng tạo hay thiết kế nó rộng lắm, nó cực kỳ rộng luôn và nó nhiều hướng lắm. Như đợt trước thì, trong cái buổi trước á, thì, Luận cũng thắc mắc về việc cái tôi nó sẽ như thế nào, rồi nó ảnh hưởng như thế nào đến thiết kế, nó làm cho bản thân mình như thế nào, nó tạo ra kết quả với khách hàng như thế nào. Có những lúc cái tôi này nó làm cho bản thân mình, kiểu như là, cảm thấy rất là bồng bột, cảm thấy mình, gọi là,
mình phải thể hiện bản thân mình. Cũng có lúc thì nó lại, kiểu như là, nó mất đi luôn và mình phải làm theo người khác. Thì, những cái chia sẻ hồi nãy giờ của mình á, thì nó giống như là một cái tiền đề thôi, một cái lối nghĩ thôi. Có nghĩa là với mọi việc chúng ta đều phải có chính kiến riêng, và với mọi việc mà mình tạo ra một cái sản phẩm cho khách hàng á, thì mình cũng là người, gọi là, phụng sự họ, chứ không phải là một người theo kiểu như là bác bỏ quan điểm của khách hàng được. Và mình phải là người, giống như là, người thấu hiểu được khách hàng, thấu hiểu được cái nhu cầu của họ. Mình hiểu tới mức mà giống như là bản thân mình là người người đó luôn, bản thân mình là khách hàng luôn á. Khi đó thì khi mà bản thân mình là khách hàng thì mình biết cái người khách hàng đó người ta mong cầu cái gì. Và chính với những cái năng lực, những cái tri thức của bản thân về ngành của mình á, thì mình mới tạo được một cái quả tốt cho khách hàng được. Thì đó là cái chia sẻ của mình liên quan tới việc là, à, cái tôi trong, sáng tạo và thiết kế và cách mình kiểm soát nó. Thì, bây giờ thì mình chắc là mình xin phép tạm dừng cái nội dung mà mình chia sẻ ở đây. Thì, mình cùng nhau, talk show, kiểu như là, mình cùng nhau chia sẻ, đặt ra những câu hỏi để mình trao đổi với nhau. Thì không biết hồi nãy giờ các bạn ở ở dưới nghe thì, các bạn có muốn đặt câu hỏi gì hông ạ? Hay là các bạn ở trên đang là speaker thì có câu hỏi này, có vấn đề cá nhân gì không ạ? Mấy bạn có thể, giơ cái Dạ. tay á, nghĩa là có một cái nút chạm để giơ tay á. Mời Nhật. Alo. Hồi nãy thì anh có nói về cái vấn đề về thương thuyết ấy, thì em có một cái góc nhìn là cái sự thương thuyết nó đôi khi nó không đến từ cái cảm xúc hay gì, mà nó đến từ cái sự đồng điệu ấy, cái cùng tần số giữa người thiết kế và người khách hàng ấy. Bởi vì hồi trước khi mà vào công ty của mình ấy, thì em từng đi tham gia vào cái thiết kế một cái quán bar ấy. Mà trước đó một thời gian thì em đã có tìm hiểu về cái ngành bartender rồi, nên cái cuộc nói chuyện của em và cái người chủ quán đó thì nó rất là hợp nhau luôn. Rồi tụi em hiểu là cái chai rượu nó phải bố trí như thế nào, nó phải tránh nắng như thế nào, vì đó hầu như là cái kiến thức mà cái người bartender đều biết hết, và không cần đến kiến trúc sư luôn. Nên cái phương án đưa ra ấy, nó cũng là rất là, nói chung là nó rất là hài lòng với cả hai bên luôn. Mà mình không phải tốn công mà mình thuyết phục gì hết. Rồi, cái này là một sự chính xác đó em. Cái này là thực sự là cái người thiết kế hay là người sáng tạo là người, cực kỳ muốn cái điều này xảy ra. Có nghĩa là, cái sự đồng điệu giữa người khách hàng và người thiết kế. Thì, cái việc này nó đang, gọi là, nó giống như là chọn đúng phân khúc khách hàng á, chọn đúng cái đối tượng khách hàng của mình á. Có nghĩa là mình tầng nào thì mình làm với khách hàng tầng đó. Cái này là một bài học rất là quý giá. Ngày xưa anh có trải qua cái việc này. Mình có thiết kế, công ty mình có thiết kế một cái công trình ở Đà Nẵng mình, một cái quán cà phê. Thì, ban đầu thì mình không dự định sẽ làm việc với cái khách hàng này, vì một lý do đơn giản á, là mình cảm thấy không hợp. Hồi đó cũng không biết là phân khúc khách hàng hay là tầng tri thức cùng nhau đâu, nó, kiểu như, đơn giản là mình cứ nghĩ đó là cảm thấy nó không hợp thôi. Nhưng mà lúc đó, kiểu như là, họ cũng năn nỉ, xong rồi mình cũng đang, kiểu như là, thiếu việc để làm, thì mới nhận cái công trình đó làm. Mặc dù mình làm cái việc thiết kế rất là ô kê với họ, tạo ra kết quả rất là ô kê với họ, nhưng mà đến lúc thi công á, thì lúc mà triển khai của mình á, nó có một cái vấn đề xảy ra, đó là cái độ cao của cái cửa á của mình, nó khi mà triển khai nó bị lỗi. Thì cái việc đó ra cái phần thi công á, nó chỉ đơn giản là đập cái đó để mà nâng lên một tí, nhưng mà do cái bản vẽ mình lỗi, thì lỗi này là lỗi của mình, lỗi sai của mình. Lỗi này là lỗi rất là lớn của mình luôn. Thì, mình ô kê, mình chỉnh sửa, mình sửa và mình đền bù cái đó. Nhưng mà cái người khách đó, người ta không hiểu được là, kiểu như là, mình đang giúp họ để chỉnh sửa và mình làm cho nó tốt hơn. Họ cứ, kiểu như là, họ cứ ua vào mình và người ta, kiểu như là, người ta chửi bới mình rất là nhiều. Và, kiểu như là, người ta muốn cái sản phẩm người ta tạo ra nhanh, chứ không phải là người ta muốn cái sản phẩm người ta tốt. Có nghĩa là người ta muốn nhanh và tốt, chứ người ta không muốn theo kiểu như là nó lâu và tốt.
Mà thực sự mọi người thiết kế ở đây, những người mà làm về design á, thì mọi người đều hiểu được là cái việc thiết kế mà muốn nó tốt, sản phẩm nó ok á, nó phải trải qua một cái quá trình rất là lâu dài. Giống như là trong thiết kế thì mình phải phân tích rất là kỹ về khu đất, phân tích rất là kỹ về khí hậu, nó tác động tới cái khu đất đó. Rồi mình phân tích cái nhu cầu khách hàng rất là kỹ thì mình mới bắt đầu thiết kế rất rất là tốt cái sản phẩm được. Thì cái người khách hàng đó người ta không hiểu được là mình cần nhiều thời gian để mình làm đó. Và người ta ở một trạng thái, gọi là, người ta không không tôn trọng kiến trúc sư á, thì khi đó chúng ta giao tiếp với họ, làm việc với họ rất là khó. Thì cái này nó cũng là một cái vấn đề khá là nan giải với những bạn kiến trúc sư, thì, kiểu như là, những cái bạn thiết kế theo kiểu làm freelancer. Có nghĩa là hầu như những người mà muốn rẻ thì người ta không có tôn trọng mình, và vì người ta không tôn trọng mình á, thì mình giao tiếp với họ, gọi là, rất là khó, rất là, gọi là, không đồng điệu á. Thành ra là đối với cái việc mà thiết kế này á, thì mình luôn nên tìm ra một cái nhóm đối tượng khách hàng mà, gọi là, đối tượng khách hàng mục tiêu của mình, và cùng với cái sản phẩm của mình thì mình mới mới tập trung đúng cái lượng khách hàng đó. Và nhớ một điều á, là cái sản phẩm của mình nó phải đủ chất lượng để phục vụ cái giới đó, phục vụ cái tầng phân khúc đó. Còn không là mình không đạt được cái ngưỡng đó thì mình cũng bị fail thôi à. Nên là đó là một cái góc nhìn là khá là hay của Nhật, có nghĩa là chúng ta phải luôn luôn đi tìm kiếm những khách hàng mà họ cùng cái tần số với mình. Đó là một cái khá là hay đó Nhật. Không biết là có bạn khác có góc nhìn nào khác không ạ? Luận có thể chia sẻ rõ hơn về việc mà em làm việc với các bạn trong lớp được không? Kiểu như là đưa cái tôi mình vô trong cái công việc ở trong lớp á. Dạ. Em thì đã học kiến trúc, có một số môn á là làm bài tập lớn. Thì cái bài tập đó thì, em còn nhớ là cô yêu cầu thiết kế một cái công trình nhỏ nhỏ về nghiêng nghiêng về, kiểu, phục vụ, như nhà hàng đó. Thì, Ừm, tụi em lúc lúc ban đầu mà tụi em làm việc với nhau á, là mọi mọi người tin tưởng em là giao giao cái việc mà nhóm trưởng á cho em, thì lúc đó là em bắt đầu lên kế hoạch cho nhóm làm việc. Thì, có đến giai đoạn đó là chọn phương án, thì trước khi mà chọn phương án thì em yêu cầu, mỗi bạn thì, có thể góp một cái phương án nào mà các bạn đã nghĩ trong đầu, hoặc là phác họa ra giấy á, thì các bạn tới ngày hôm đó thì các bạn show ra cho mọi người cùng xem. Thì, mọi người ai cũng có hết, rất là may thì ai cũng có hết, là show ra trong cái lúc mà mọi người, nói chuyện với nhau, trao đổi với nhau để chọn cái phương án á. Thì, kiểu, kiểu như là, do em cũng biết nhiều về cái thông tin của cái phần đó rồi, nên là em ừm. có, kiểu, bác bỏ những cái ý kiến của các bạn á. Thực sự là bây giờ suy nghĩ lại thì cảm thấy mình thật là tội lỗi, kiểu là, mình đã bác bỏ những cái thông tin mà mình chưa biết là nó sẽ như thế nào sau này, nhưng mà các bạn đưa ra những cái ý kiến thì em bác bỏ hết. Cho tới cái phương án của em thì em show ra thì em nói rất là nhiều, nói tràn gian đại hải luôn. Thì, các bạn cảm thấy bắt đầu mình trong cái buổi hôm đó mình cảm thấy cái không khí nó trầm xuống. Sau khi mà mình, nói chuyện với các bạn xong á, thì, các bạn cũng không biết nói gì hết. Thì em hỏi là "Thế thì cái phương án của tao có được không tụi bay?" Cái, tụi nó nói: "Ờ, ờ." Vậy thôi, cái xong cái em cảm giác là sao tụi này nó không có nói gì, mà trong trong khi mà phương án của tụi nó trình bày lên á, thì em với lại mọi người cũng á bàn bàn rất là rôm rả. Đó, thì lúc đó thì em cảm thấy như là, ủa, hông lẽ cái của tao nó kém chất lượng lắm hay sao ta? Đó, thế em mới mới cố gắng là kéo mọi người lại để nói tiếp, nói là cái của em nó được như thế này, nó được như thế kia, nó có một cái điểm hạn chế như thế đó. Thì, lúc đó thì mọi người mới hiểu hết. Chắc là do lúc mà mình truyền đạt cho mọi người á, truyền đạt không đúng cách hoặc là truyền đạt không hết ý thì mọi người hiểu sai. Và lúc đó thì em, kiểu, quá bảo thủ đi, em kêu là "Tụi mày phải chọn cái phương án này của tao, tại vì nó được như thế đấy." Đó thì là khi mà chọn phương án xong rồi á, thì mình mừng thầm trong người á, là kêu: "Ô, cuối cùng cái phương án mình cũng được chọn để phát triển tiếp." Thế, khi mà mình về nhà mình suy nghĩ, ủa, tại sao mình lại
kiểu như, mình hỏi các bạn nó như, kiểu như là, mình áp đặt á, là, kiểu như là, RAM mình lên á, thì cái Ừm. đó cảm cảm giác bắt đầu, cái tôi của mình đây rồi, cái tôi mất kiểm soát á. Thì lúc đó em cảm nhận được, khi Ừm. mà làm xong phương án hết rồi, nộp bài hết tất cả mọi thứ vào, vào cách đây 2 tháng thì em mới nhắn tin lại trên group của nhóm á, thì mới nói là, mình cảm thấy mình thật sự là mình có lỗi khi mà lúc mà mình làm việc chung với mọi người, mình đã có những câu nói và những cái hành động á, kiểu như, áp đặt mọi người á, thì, hông biết mọi người có cảm thấy nó như vậy không? Chứ mình cảm thấy rất chi là có lỗi luôn. Thì, mọi người cũng nhắn lên, cũng rất là nhiều. Đại loại thì, mọi người nói là em nói ít lại, nói ít lại và kiểm soát và lắng nghe mọi người nhiều hơn nữa, đã có lắng nghe nhưng mà phải lắng nghe nhiều hơn nữa. Thì, mọi người đồng ý là cái phương án của em nó cũng khá là tốt, nó tốt hơn tất cả mọi phương án khác. Chỉ có cái điều mà em tương tác với mọi người á, đâm ra nó giữa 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 những thành viên khác trong nhóm với em á, như có một cái vách tường á, nó ngăn cách giữa Ừm. và tự nhiên mình tạo nên cái cảm giác là mọi người phải nghe lời mình, phải nghe lời của mình á để làm việc á. Thì đó là em suy nghĩ tới giờ là em rất là ân hận cho cái việc mà em làm việc nhóm đó. OK, anh nghĩ đó Dạ, là bài học đó Luận. dạ, Anh nói là mình nghĩ là một bài học đó. Thực sự là bài học này ai cũng phải học thôi mà, tùy người người ta sẽ gặp một cái trường hợp khác nhau. Anh gặp trường hợp như em, y chang em, nhưng mà trong cái team của anh, team 10 người của anh, khi mà bọn anh học diễn họa, làm bài tập chung với nhau á, thì anh gặp cái vấn đề này. Và ngay lúc đó là anh cũng chưa nhận ra đâu, mãi sau đó vài tháng trời anh, gọi là, ngày xưa là anh là một người, kiểu như là, khá là bảo thủ á, gọi là, cứng nhưng mà, kiểu, bảo thủ, cố chấp lắm, nên là mãi 6 tháng sau, năm sau mới hiểu. Thì, rất là may là em hiểu nhanh hơn anh, sớm hơn anh. Và anh nghĩ rằng cái skill này thì mọi người ai ai cũng cần, ai ai cũng cần cái việc này. Nếu mọi người đã trải qua nó rồi thì hãy rút bài học, gọi là, hãy rút bài học nhanh nhanh nhất có thể. Còn nếu là chưa á, thì mình có thể đúc kết từ kinh nghiệm của người khác. Ờ, cái lúc mà ngày xưa anh làm cái việc mà làm việc nhóm á, sau cái trường hợp mà anh bị như em á, thì, lúc mà anh làm việc nhóm với những người khác á, là anh luôn tán thành những cái ý kiến, quan điểm của họ, luôn tán thành nhưng mà không phải là chấp nhận nha, tán thành, gọi là, thấy họ làm tốt cái đó thì OK, chính đây rồi, cái phương án này nó phải có ý này. Và ai ai trong cái team của mình á, họ đều có một cái, gọi là, vai trò hết. Trong một cái team của anh ngày xưa làm á, là có một số bạn rất là giỏi về về concept, ý tưởng, có một số bạn khi mà làm việc với nhau, các bạn rất là giỏi về công cụ như là vẽ tay nè, hay là đi in ấn, hay là làm những cái Photoshop á. Thì anh nhìn nhận thấy được cái điểm mạnh của từng bạn, rồi anh sẽ là người, giống như là, kết hợp lại á. Vì mình có nghĩa là mình phải là người thương thuyết với họ, nghĩa là giống như là nói với bạn là, kiểu như là, bạn vẽ tay á, mày là một đứa vẽ tay rất là đẹp, trong nhóm là thằng thằng nào cũng không vẽ tay bằng mày hết. Còn tao biết mày vẽ tay đẹp thôi, chứ phương án của mày hồi đó giờ mày mày làm mày có công nhận nó đang thiếu ý tưởng không? Xong rồi là chính nó nhìn nhận lại vấn đề của nó và nó thấy được năng lực của nó ở đâu, và khi khi đó thì mình bắt đầu rút năng lực nó ra. Có nghĩa là trong cái phương án này nè, thì tao tao, kiểu như, tao cực kỳ mong muốn mày giúp cái team của mình làm cái đó, vẽ cái đó ra, nó thật sự là đẹp luôn, thì lúc đó thì cái phương án của mình nó mới tốt nhất có thể được. Thì cái việc mà mình rút rút như thế thì mình mới làm được nhiều việc, tạo được nhiều kết quả và ai ai cũng cảm thấy friendly với cái việc đó, gọi là, happy với việc đó. Có nghĩa là thân thiện với nhau trong cái khi mình làm việc. Và hầu như từ năm 1 đến năm 5 năm đại học luôn á, anh mà ở trong một cái team nào làm việc nhóm, hoặc là anh ở trong một cái team nào mà làm đồ án á, thì anh bắt đầu, gọi là, thay đổi góc nhìn của mấy đứa đó. Tại vì khi nó làm việc với anh á, thì nó mới biết được là bản thân anh như thế nào, anh quý trọng cái năng lực của nó như thế nào. Còn trước đó thì nó, kiểu như, đứng ở ngoài nó nhìn anh là giống như là nó không thích anh, gọi là, không thích thằng Tiến. Trong lớp là mấy đứa không tiếp xúc với anh là ở trạng thái, kiểu như là, không thích thằng Tiến, kiểu thế. Còn khi mà làm việc với anh rồi thì hắn tự hiểu, bọn nó tự hiểu và bọn nó làm việc rất là, gọi là, hăng say và hiệu quả luôn á. Kiểu như, bài tập của anh mà làm có, gọi là, những người mà anh quen hay là những người anh không quen đều có kết quả cao hết.
Thì, anh hy vọng là những bạn đang là sinh viên ở đây á, thì các bạn có thể áp dụng cái việc này vào trong cái việc làm việc nhóm của mình. Có nghĩa là mình hãy là người đứng ở một cái vai trò theo hướng đó là thương thuyết và nhận định ở nhiều góc nhìn, thương thuyết với các bạn để đưa ra một kết quả tốt nhất. Mà Alo. em thấy á, là cái vấn đề mà mình mình đặt cái tôi á, mình nên xem lại. Mà cái gần nhất đối với sinh viên của tụi mình á, đó là cái vấn đề học đồ án đó anh. Học đồ Ừm. án thì mình hay bị thầy cô bác bỏ á. Giống như luận bây giờ nếu mà luận hay là mọi người kiểu như đặt cái tôi quá cao thì mình phải suy nghĩ đến cái người mà mình bị bác bỏ ý kiến á, thì họ sẽ như thế nào. Giống như lúc mà em học đồ án hay gì đó thì em cũng gặp nhiều thầy cô kiểu như là áp đặt mình phải làm thế này thế nọ, xong rồi mình kiểu cảm giác rất là bức bối và tức á, còn kiểu mình không muốn làm nữa, không muốn làm đồ án hay gì đó, khó Ừm, chịu. đúng rồi. Ừ. Mời mời anh Đức ạ. Ờ, Alo. alo, nghe không anh? Dạ em nghe rồi ạ. Thì anh mới nghe các bạn đó nói là mình bị thầy cô ép khi làm đồ án á, thì anh muốn chia sẻ luôn một chút là cái việc em không được thể hiện cái tôi trong cái việc mà em làm đồ án á, thì thứ nhất á, các thầy cũng muốn tốt cho các em, có nghĩa là các thầy muốn các em phải trải qua cái này nè, các em phải có cái này nè, các em phải học được cái này rồi nè, thì các em hãy làm những cái thứ mà các em thích. Còn bây giờ á, em bỏ qua tất cả để mà em đưa cái tô của mình vô và em nói là em thích bay như thế đó, nhưng mà thật ra em chưa biết cái gì hết á, thì các thầy đang cố gắng kéo tụi em xuống lại. Đồng ý ai cũng có cái tôi á, nhưng mà khi mà mình đủ rồi á, những cái thứ thầy nói đó em cũng đã biết rồi, em đã thấy rồi, và em thấy nó bình thường lắm, và em muốn làm nó hơn thế này thế kia nè, em đã tìm hiểu cái này cái kia nè, em phải thể hiện và em chứng minh cho thầy thấy được là cái phương án của em nó là tốt và nó là được, và em đã nghiên cứu, không sao cả. Có nghĩa là em được phép bay, em được phép sáng tạo này kia, đưa cái tôi của mình vào, nhưng nó phải đi đôi với thực tế. Em cái đó nó có thể nó là cái tôi mà nó quá cái mức, ở cái mức học thuật, cho nên là các thầy muốn là ở cái môi trường học thuật này các em cần phải biết cái này trước, biết cái kia trước, còn những cái đó các em biết rồi thì các em thoải mái bay, không có thầy nào dám nói với em đó, thậm chí là em làm còn tốt hơn các thầy nữa, thì các thầy nói các em làm gì. Nhưng mà khi mà những cái thứ nhỏ nhỏ mình làm chưa tốt á, thì mình hãy hạ cái tôi của mình xuống để mình học hỏi, để mà mình có quyền, mình khi mà mình đủ kiến thức rồi thì mình có quyền mình đưa cái tôi của mình vào, là mình khi đó mình nói. Thì anh ví dụ thôi, ví dụ như ở cái môi trường kiến trúc này đi, thì em giả sử đi, bây giờ cái ông kiến trúc sư Võ Trọng Nghĩa đi, ông bay cỡ nào cũng được đó, tại vì ông làm được, ông đã làm rồi. Còn bây giờ mà em là một người chưa làm gì hết mà em lại muốn bay nhảy này kia đó, thì nó sẽ rất là khó, và nói sẽ không ai tin hết á, vì mọi thứ nó ở trong đầu em thôi, mà em phải chứng minh được, thì lúc đó ai cũng đồng ý cả. Với Hiền. Dạ, cảm ơn anh Đức rất là nhiều ạ. Có nghĩa là cái góc nhìn của anh Đức nó ở phần trung gian á. Không biết là Tâm có hiểu đúng ý của anh Đức không? Cái việc mà anh Đức muốn chia sẻ có nghĩa là anh có thể nói ngắn gọn là như thế này. Có nghĩa là giáo viên của mình á, là những người mà luôn muốn cái học học trò của mình á, là làm đúng, mà họ cũng cũng quen đi một cái đó là kiểu như là người thầy người cô mình hay là kiểu như áp đặt cái đó, họ nghĩ đúng mà thành ra họ đã áp đặt lên mình. Còn mình đối với phương diện của mình á, thì mình đang ở mức gọi là một cái trạng thái đó là muốn chứng tỏ cái kết quả, muốn chứng tỏ bản thân mình, chứng tỏ cái tôi của mình. Thì hai cái đó nó thường thường nó sẽ đá nhau, thường thường nó thường thường trong cái việc học học á, nó thường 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 nó sẽ đá nhau. Ờ, thì anh Đức anh có nói một việc rất đơn giản là chúng ta có hãy hãy là người điều tiết nó, có nghĩa là chúng ta phải biết được là
mình kính trọng thầy ở chỗ nào và mình sẽ chứng minh bản thân mình ở chỗ nào, thì như thế thì mình sẽ không gặp cái trường hợp khó chịu, hay là trường hợp theo kiểu như là bị bực tức khi mà làm việc với giáo viên, hoặc là làm việc với bạn bè mình, làm việc với đồng nghiệp của mình. Cái trạng thái là một cái trạng thái mà nhiều nhiều bạn gặp phải lắm, và hầu như là những cái bạn trẻ. Anh ngày xưa anh hồi năm 1 năm 2 anh cãi thầy cô ghê lắm mấy đứa ơi. Trời ơi, anh cái tôi anh lớn lắm. Hồi năm 1 năm 2 cái tôi anh lớn to đùng đùng à. Anh cãi lại thầy cô ngày một à. Lên thông đoán là bài anh hồi một thông lâu nhất ấy. Nên là cái góp ý của anh Đức cũng là một cái góp ý rất là hay, mà anh nghĩ là mọi người cũng nên xem xét. Rồi, không biết là những bạn ở dưới là có câu chuyện gì không ạ? Có muốn chia sẻ gì không ạ? Cái việc mà điều tiết cái việc cái tôi này á, nó cần thời gian nhiều lắm mọi người ạ. Có nghĩa là nó không phải là ngày 1, ngày 2 để mà kiểm soát nó đâu. Nó không phải là ngày hôm nay mình nói là mình về mình thay đổi bản thân mình kiểm soát cái tôi mình, rồi mình lắng nghe người khác, rồi mình tin tưởng thầy cô ơi, kiểu như thế. Nó không phải là một cái ngày cái nó một cái là nó xong được. Cái này nó giống như cái việc mà mình sẽ sống đúng với bản thân mình và hài hòa với môi trường, hài hòa với cái thế giới xung quanh này. Đôi khi chúng ta sống đúng với bản thân mình, nhưng mà bản thân mình lại không hài hòa được với môi trường xung quanh. Mình có thể nhận thấy được cái việc mà mình đang chưa kiểm soát được cái tôi đơn giản như thế này. Các bạn đang ở chung với bạn bè, nếu mà ở trọ chung với bạn bè, hoặc là các bạn đang ở chung với gia đình mình á, thì nếu mà một ngày, trong một khoảng thời gian nào đó, một ngày, một tuần hay một tháng, mà trong một ngày, một tuần, một tháng đó mà mình có xích mích với một người nào đó trong gia đình, mình có gây gổ gì đó với một người trong gia đình, thì như thế là chúng ta thực sự đang chưa kiểm soát được cái tôi đó. Cái người mà kiểm soát được cái tôi á, là người ta có thể điều tiết được mọi tình huống hết. Ờ, họ có thể điều tiết được là lý do tại sao, họ không hiểu tại sao được là bố mẹ trong cái thời gian đó bố mẹ lại cau có mình, và mình phải đáp trả với bố mẹ như thế nào. Đó, thì chính cái việc như thế thì nó mới bắt đầu tạo ra được một cái việc là mình điều hòa được cái tôi. Và khi chúng ta điều hòa được cái tôi rồi á, thì cái việc nào chúng ta cũng điều hòa được Giống như việc thiết kế mình cũng điều hòa được cái tôi của trong đó, trong tình yêu mình cũng có thể điều hòa được. Ờ, Trước đây khi mà anh yêu những bạn nữ trước đây thì anh không điều tiết được cái tôi, thành ra là rất hay cãi vã. Và mãi đến bây giờ anh mới hiểu được là thực sự bản thân mình lúc trước mình không hiểu được là mình phải là người kiểm soát cái tôi, chứ không phải là mình phải là người theo kiểu như là nói gì nghe nấy, nói họ cái gì họ phải nghe cái nấy, hay là cái việc gì mình thấy đúng thì họ phải làm theo. Thì theo anh thì buổi hôm nay thì chúng ta nên gọi là tập trung vào một điều rất là quan trọng, đó là làm thế nào để chúng ta có thể điều tiết được cái tôi, gọi là kiểm soát được cái tôi á. Thì hy vọng rằng là cái buổi hôm nay là mọi người sẽ hiểu một phần nào đó để về cái cách chúng ta kiểm soát cái tôi này, cách chúng ta tương tác với mọi người để bắt đầu học cách kiểm soát cái tôi của mình. Hiện tại thì đang là 57 phút 35 giây rồi, thì không biết là có ai muốn chia sẻ thêm không ạ? Nếu mà chia sẻ thêm thì chúng ta sẽ tiếp tục, còn nếu không thì chúng ta có thể kết thúc và tự đặt câu hỏi cho bản thân mình. Không biết là có ai muốn chia sẻ thêm không ạ? Hay là có một cái vấn đề gì đó của bản thân mình mà mình muốn nghe lời góp ý từ người anh em ở trong cái room của mình không? Còn nếu không thì mình kết thúc cái buổi talk này nhé, tại vì cũng khá là nhiều thời gian rồi. Thì mình không biết được là hiện tại bản thân mình á là đang talk ở trên on mic này là về những cái chủ đề liên quan tới sáng tạo này, liên quan tới thiết kế. Thì không biết là anh em nghĩ tới việc là có một đề gì cho cái buổi hôm sau không? Anh Đức muốn nói gì ạ? Thì anh cũng có chia sẻ một chút như thế này nè. Dạ. Cái tôi nó không hề sai. Cái tôi nó là một cái mình để nó làm cho cái kiểu như là mình nâng cao cái kỹ năng và cái chất lượng của cái mà mình muốn lên á. Khi á, cái tôi nó luôn luôn đúng khi mà có một người họ
họ chứng minh được nó là sai. Cái tôi của mình nó sẽ đúng ở trong cái ngữ cảnh của mình và cái kiến thức của mình có, đến khi có một người nào đó họ chứng minh cái đó là sai. Cho nên là mọi người cứ thể hiện cái tôi của mình ra thôi, nhưng mà nó phải thuyết phục, chứ còn không là họ kêu là cãi cùng á. Cho nên là anh nghĩ là mọi người nên tiết chế và điều tiết được cái tôi của mình. Mình khi nào mà mình cần nâng thì mình sẽ nâng, mà khi nào mình cần hạ mình sẽ hạ. Tại vì cái nào mình biết mình đúng rồi đó là mình sẽ cố gắng mình tìm cách để mình giải thích cho họ hiểu. Còn cái nào mà mình còn ở một cái phương diện gọi là mập mờ á, mình chưa chắc chắn á, thì mình nên tìm hiểu và mình lắng nghe. Thì cái đó là một cái cách mà điều tiết cái tôi. Còn cái nào mình đúng rồi thì mình đâu có sợ. Dạ. Ừ. Dạ, hiện tại thì không biết bạn nào muốn chia sẻ nữa không ạ? Còn không thì mình kết thúc cái room hôm nay nhé. Dạ, chắc là mình sẽ kết thúc ạ. Hiện tại là 1 tiếng đồng hồ y rồi ạ. Mình tạm biệt mọi người, cảm ơn mọi người rất là nhiều khi mà tham gia cái room này của mình, gọi là trao đổi với nhau về cái tôi trong sáng tạo. Thì hy vọng rằng là trong những cái room, gọi là những cái buổi talk show lần tới á, về những cái chủ đề liên quan tới sáng tạo và thiết kế á, thì các bạn cũng tham gia cùng với mình để chia sẻ và cùng nhau học hỏi những cái trải nghiệm của chúng ta. Dạ, cảm ơn mọi người ạ. Tạm biệt mọi người ạ. Bye anh. Tạm biệt anh.